Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series hiểu đúng về Đức Phật. Tập 11, 6 năm tư khổ hạnh từ cực đoan. Đến trung đạo trong tập trước, Thái tử Tất Đạt Đa đã tận mắt chứng kiến bọn sự thật, không ai có thể tránh khỏi, là già, bệnh, chết và hình ảnh, một vị sa môn thanh thần giữa cuộc đời. Những cuộc gặp gỡ ấy đã thôi thúc Ngài từ bỏ cuộc sống vương gia để lên đường tìm con đường giải thoát. Nhưng hành trình ấy sẽ không hề dễ dàng. 6 năm tiếp theo là những năm tháng thử thách khắc nghiệt nhất trong cuộc đời của Ngài. Đêm rời khỏi hoàng cung, Thái tử Tất Đạt Đa không chỉ từ bỏ ngai vàng, quyền lực và cuộc sống giàu sang. Điều Ngài thật sự từ bỏ là niềm tin rằng hạnh phúc có thể tìm thấy trong những điều vô thượng. Vì trước, Ngài là một hành trình chưa từng có tiền lệ. Không ai biết con đường dẫn đến chấm dứt khổ đau nằm ở đâu. Không có bản đồ, không có người chỉ đường. Mỗi câu trả lời đều phải tự mình tìm kiếm. Sau khi cắt mái tóc, thấy y phục của một người xuất gia và gửi sa nạc cùng ngựa kiến trác trở về, Thái tử bắt đầu cuộc sống của một đạo sĩ diệu phương. Thời bấy giờ, vùng Bắc Ấn Độ là nơi tập trung rất nhiều trường phái triết học và tu tập. Có người tin rằng chỉ cần thiền định thật sâu sẽ đạt giải thoát. Có người cho rằng phải hành xác để thanh lọc thân tâm. Cũng có những vị chủ trương hưởng thụ cuộc sống vì cho rằng sau khi chết là hết. Mọi người đều tin con đường của mình là đúng. Thái tử không vội bác bỏ bất kỳ quan điểm nào. Ngài quyết định học hỏi từ những bậc được xem là giỏi nhất. Vị thầy đầu tiên mà Thái tử tìm đến là Alara Kalama, một đạo sư nổi tiếng về thiền định. Ông đã đạt đến những tầng thiền rất cao, được nhiều người kính trọng. Dưới sự hướng dẫn của vị đạo sư này, Thái tử tiến bộ rất nhanh. Chỉ trong một thời gian ngắn, Ngài đã đạt đến trạng thái thiền mà người thấy mặt nhiều năm mới thành tựu. Alara Kalama vô cùng kinh ngạc. Ông đề nghị Thái tử ở lại cùng mình hướng dẫn các đệ tử, xem Ngài như người ngang hàng. Đối với bất kỳ ai, đó là một vinh dự rất lớn. Nhưng Thái tử vẫn từ chối, không phải vì xem nhẹ vị thầy, mà vì Ngài nhận ra rằng trạng thái thiền định ấy tuy đem lại sự an lạc sâu sắc, nhưng chỉ là sự lắng dịu tạm thời của tâm. Khi rời khỏi thiền, tham ái và vô minh vẫn chưa được đoạn trừ. Khổ đau vẫn còn nguyên. Đó chưa phải là mục tiêu mà Ngài đang tìm kiếm. Rồi Alara Kalama, Thái tử tiếp tục tìm đến Uddaka Ramaputta, một đạo sư nổi tiếng khác. Phương pháp tu tập của vị này còn cao hơn nữa. Một lần nữa, Thái tử nhanh chóng thành tựu những gì người khác phải mất rất nhiều năm mới đạt được. Và cũng giống như trước, vị đạo sư muốn trao lại vai trò lãnh đạo cho Ngài. Thế nhưng, câu trả lời vẫn không thay đổi. Thiền định, dù sâu đến đâu, nếu không nhờ tận gốc nguyên nhân của khổ đau, thì vẫn chưa phải con đường giải thoát. Điều này rất quan trọng. Đức Phật không phủ nhận giá trị của thiền định. Ngược lại, Ngài công nhận thiền là phương tiện vô cùng cần thiết. Nhưng nếu chỉ dừng ở những trạng thái an lạc của tâm mà cho rằng đó là cứu cánh, con người vẫn chưa thoát khỏi vòng sinh tử. Sau khi rời hai vị thầy, Thái tử quyết định thử con đường mà rất nhiều đạo sĩ thời bấy giờ tin tưởng. Đó là khổ hạnh. Quan niệm lúc ấy cho rằng thân xác là nguồn gốc của mọi dục vọng. Muốn giải thoát thì phải hành hạ thân thể đến mức mọi ham muốn đều biến mất. Thái tử cùng 5 người bạn đồng tụ đến khu rừng Uruvela để thực hành lời từ ấy. Suốt 6 năm, Ngài trải qua những thử thách khắc nghiệt mà rất ít người có thể tưởng tượng. Có thời gian, mỗi ngày Ngài chỉ ăn một hạt mè hoặc một hạt gạo. Có lúc nhịn ăn nhiều ngày liên tiếp, thân thể gầy đến mức chỉ còn dạ bọc xương. Bụng dính sát vào lưng, xương sườn hiện rõ dưới lớp da mỏng, mắt hõm sâu, da khô sậm. Theo kinh điển ghi lại, khi đưa tay sờ bụng có thể chạm đến cột sống. Khi vuốt tóc, tóc rừng tùng nằm. Người dân đi ngang nhìn thấy đều tưởng Ngài đã qua đời. Thế nhưng, dù chịu đựng tất cả những đau đớn ấy, điều Thái tử tìm kiếm vẫn không xuất hiện. Khổ đau không biến mất, trí tuệ cũng không tự nhiên sinh khởi. Có lần, vì cơ thể quá suy kiệt, Ngài ngất xỉu bên bờ sông. Nhiều người nghĩ rằng vị đạo sĩ trẻ ấy đã chết.
Khi tỉnh lại, Thái tử hiểu rằng nếu tiếp tục ép xác, thân thể sẽ không thể duy trì sự sống. Một người đã chết thì không thể tìm ra chân lý. Chính trong những ngày ấy, một ký ức từ thời thơ ấu bật chợt hiện lên. Năm còn nhỏ trong một lễ hội cày ruộng. Khi mọi người đang bận rộn với nghi lễ, Thái tử lặng lẽ ngồi dưới bóng cây. Không ai hướng dẫn, không cố gắng. Tâm tự nhiên trở nên yên tĩnh và trong sáng. Đó là một trạng thái thiền rất tự nhiên, không xuất phát từ sự hưởng thụ, cũng không do hành xác mà có. Thái tử tự hỏi, vì sao lại sợ trạng thái an tĩnh ấy? Nếu tâm thanh tịnh có thể dẫn đến trí tuệ, tại sao phải từ chối nó? Chính câu hỏi ấy đã mở ra một hướng đi hoàn toàn mới. Thái tử hiểu rằng mình đã trải qua hai cực đoan. Một bên là cuộc sống hưởng thụ trong hoàng cung. Một bên là cuộc sống hành xác đến cạn kiệt. Cả hai đều không đem lại lời giải. Một bên khiến con người chìm trong dục lạc, bên kia khiến thân tâm suy yếu, không cực đoan nào có thể đưa đến giác ngộ. Con đường đúng phải nằm ở giữa, đó chính là điều sau này Đức Phật gọi là trung đạo. Trung đạo không có nghĩa là sống nửa với, cũng không phải dung hòa mọi thứ một cách thỏa hiệp. Đó là tránh xa hai thái cực làm che mở trí tuệ. Không chạy theo dục vọng, cũng không hành hạ bản thân, giữ thân đủ khỏe để tâm có thể phát triển. Giữ tâm đủ tịnh để trí tuệ có thể sinh khởi. Khi quyết định từ bỏ khổ hạnh, Thái tử ra bờ sông Ni Liên Thiền, tạm gọi sau nhiều năm thân thể kiệt quệ. Đúng lúc ấy, cô gái Sujata mang đến một bát sữa nấu với gạo để cúng dường. Thái tử bình thản đón nhận. Bát sữa ấy không phải dấu hiệu của sự buông bỏ lý tưởng. Đó là bước khởi đầu cho một nhận thức hoàn toàn mới. Muốn tìm ra chân lý, trước hết phải có một thân thể đủ sức để tu tập. 5 người bạn đồng từ nhìn thấy Thái tử dùng bữa thì vô cùng thất vọng. Họ cho rằng Ngài đã từ bỏ con đường giải thoát. Người từng tư khổ hạnh nghiêm khắc nhất, giờ đây lại nhận thức ăn từ một cô gái bình thường. Trong mắt họ, Thái tử đã thất bại. Vì thế, cả 5 người quyết định rời bỏ Ngài, đi đến vườn Lộc Uyển, tiếp tục tụ tập. Thái tử không giữ họ lại. Ngài hiểu rằng chân lý không thể được chứng minh bằng lời nói. Chỉ có kết quả mới là câu trả lời. Sau khi sức khỏe dần hồi phục, Thái tử đến ngồi dưới một cây bồ đề lớn bên bờ sông. Ngài trai cố làm Chô ngồi và phát một lời nguyện vô cùng kiên định. Dù thân này có khô héo, dù chỉ còn dạ, gân và xương, nếu chưa tìm ra chân lý giải thoát, ta quyết không rời khỏi chỗ này. Đó không còn là sự quyết tâm của một vị thái tử, cũng không chỉ là ý chí của một người tu hành. Đó là khát vọng tìm ra con đường chấm dứt khổ đau cho tất cả chúng sinh. Đêm hôm ấy, dưới cối bồ đề, cuộc đối đầu cuối cùng giữa trí tuệ và vô minh sắp bắt đầu. Điều gì đã diễn ra trong đêm định mệnh ấy? Ma Vương tượng trưng cho điều gì? Và Đức Phật đã chứng ngộ tam minh để trở thành bậc chánh đấng giác ra sao? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. Đêm thành đạo, khoảnh khắc ánh sáng trí tuệ bùng lên. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.